Baby, I'm falling head over heels, looking for ways to let you know just how I feel. I wish I was holding you by my side. I wouldn't change a thing, 'cause finally it's real. I'm trying to hold back, you ought to know that you're the one that's on my mind. Falling too fast, deeply in love, finding the magic in the colors of you. You're the right time at the right moment. You're the sunlight, keeps my heart going. Whoa, know when I'm with you, I can't keep myself from falling. Right time at the right moment is you. You, it's you. You, it's you. Baby, I'm falling deeper in love. Everything that you are is all I'm dreaming of. Yeah. And if I can't break enough to show you that I need us, I give up everything I have, girl, just for you. Ooh, I'm trying to hold back, you ought to know that you're the one that's on my mind. Falling too fast, deeply in love, girl, all I need to breathe is you. 'Cause you're the right time at the right moment. You're the sunlight, keeps my heart going. Oh, I know when I'm with you, I can't keep myself from falling. Right time at the right moment is you. Every night in my bed I'm dreaming that it's you in my arms I'm holding. Girl, all I want is you. You know you're the right time at the right moment. You're the sunlight, keeps my heart going.
đến lời gia đình xin được trân trọng kính mời toàn thể các vị đại biểu, các quý cũng như quý cụ, ông bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, các anh các chị, các bạn trẻ, thanh niên nam nữ cùng toàn thể các quý vị trở vào khán phòng gia đình để gia đình chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp sự diện của toàn thể các quý vị. Vâng, vào giờ đây đỡ lời cho gia đình ban tổ chức được trân trọng kính mời toàn thể các vị đại biểu, khách quý cũng như quý cụ, ông bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, các anh các chị, các bạn trẻ, thanh niên nam nữ. Hôm nay chúng ta đã trở về nơi đây để cùng dự với gia đình buổi lễ đón dâu của hai bạn. Và giờ đây đỡ lời cho gia đình xin được trân trọng kính mời các quý vị, chúng ta hãy nâng chén uống chung gia đình chúng tôi chén nước trà xanh thắm tình hạnh phúc, và hãy hút chung gia đình chúng tôi những điếu thuốc thơm đượm nghĩa tương lai. Và giờ đây ban tổ chức được đi vào chương trình buổi lễ đón dâu của hai bạn. Vâng, kính thưa toàn thể các vị đại biểu, khách quý cũng như quý cụ, ông bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, các anh các chị, các bạn trẻ, thanh niên nam nữ, hôm nay chúng ta đã hiện diện nơi đây. Kính thưa toàn thể các quý vị, đề tài tình yêu, hôn nhân và gia đình vẫn luôn là một đề tài nóng bỏng. Nó làm cho các nhà văn, nhà thơ xuất từ cổ chí kim đã phải tốn biết bao nhiêu giấy mực. Nhà thơ Xuân Diệu đã từng có bài thơ rằng: đố ai định nghĩa được tình yêu, có nghĩa gì đâu một buổi chiều, nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Vâng, kính thưa quý vị, trở về với gia đình trong buổi lễ đón dâu của hai bạn hôm nay, đặc biệt với sự diện của toàn thể các quý vị đến từ phái đoàn đại biểu họ nhà trai, các quý vị họ nhà gái và các quý vị khách quý đã hiện diện nơi đây. Để mở đầu cho chương trình buổi lễ đón dâu, ban tổ chức được trân trọng kính mời một vị đại biểu đại diện cho gia đình và dòng họ nhà trai sẽ có đi lời với toàn thể các quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ, quý ông bà, cô dì, chú bác, hai dòng họ, các vị quý khách và toàn thể hội hôn. Thì theo truyền thống của dân tộc vẫn là miếng trầu đầu câu chuyện. Thì chúng tôi cũng có sửa một cơi trầu làm sính lễ. Trong cơi trầu này có trầu cau, đồng thời là có phong bao để kính nhớ đến tổ tiên. Thì kính mong quý họ chấp nhận để buổi lễ xin dâu và đón dâu này được thành công. Xin chân thành cảm ơn. Và để tiếp theo chương trình, ban tổ chức được trân trọng kính mời một vị đại biểu đại diện cho gia đình và dòng họ nhà gái sẽ có lời tiếp theo với toàn thể các quý vị cũng như nhận lễ xin dâu. Xin được trân trọng kính mời. Xin được đại diện cho về phía họ nhà gái chúng con và đại diện cho anh chị con có lời cảm ơn tới tất cả các cố, các ông, các bà ở phía nhà trai đã bớt chút thời gian để hiện diện nơi đây để chứng kiến cái buổi lễ vô quy cho hai cháu. Con xin chân thành cảm ơn và xin đại diện cho về phía họ nhà gái chúng con và xin đại diện cho anh chị con xin được nhận lễ vật và xin cảm ơn tới các cố, các ông, các bà phía họ nhà trai đã rất chu đáo và quan tâm tới phía họ nhà gái chúng con, và chúng con xin nhận lễ vật này. Vâng, con xin chân thành cảm ơn và cuối cùng con xin chúc các cố, các ông, các bà mọi người sức khỏe, bình an và hạnh phúc ạ. Vâng, và giờ đây xin mời quý vị chúng ta cùng đổ một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng trai gia đình hai dòng họ. Tận lúc là tay bưng sính lễ trầu cau trao nhau nhận lấy để hai con nên nghĩa vợ chồng. Khi em đang vùi mình trong gối, khi cơn mưa còn vẫn chưa ngơi, em mang theo một ngày u tối vào trong giấc chiêm bao. Xung quanh em lời người ta nói làm cho con tim vụn vỡ lên ngôi. Em loay hoay chẳng tìm ra lối. I know từng đêm em rơi nước mắt thật nhiều để đổi lấy những thứ em yêu. Niềm tin trong em đang chết cạn dần, đừng tắt đi hy vọng. Đã có anh ở đây rồi, anh thiết kế riêng dành cho em mà thôi, để xóa đi yêu phiền trên đời. Giữ em trong vòng tay đến khi em ngủ say,
để xóa đi ưu phiền trên đời, xóa đi ưu phiền trên đời, xóa đi ưu phiền trên đời. Giữ em trong vòng tay đến khi em ngủ say để xóa đi ưu phiền. It's like a stage without a crowd. My best performance, but no one's proud. All I wanna do is say I love you. All I wanna do is say I care. I swear my words don't work, feeling like they have no worth. Here and now, there's nothing in between. No. Kính thưa các quý cố ông bà của hai bên dòng họ, cũng như quý ông bà, anh chị em, bạn bè cũng như quý khách xa gần. Giờ đây cũng đến giờ quý họ nhà trai chúng tôi sẽ đón cháu và các cố về để hôn trường họ nhà trai, để tổ chức tuổi trăm năm cho các cháu. Và giờ đây tôi được thay mặt cho họ nhà trai xin kính mời các quý cố ông, quý ông bà, cô dì chú bác, cũng như quý khách, bạn bè, thanh niên nam nữ của hai bên gia đình. Hiện giờ đây đã đến giờ mời các quý cố cũng như toàn thể cộng đoàn tại hôn trường này để tới về họ nhà trai chúng tôi để tiếp tục tổ chức buổi lễ trăm năm hạnh phúc cho các cháu. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và xin kính mời các quý cố. Body rock, girl, I can feel your body rock. Take a bow, you're on the hottest ticket now. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you. When the music makes you move, baby, do it like you do. In time, ink line, bitches couldn't get on my incline. World tours, it's mine. 10 little letters and a big sign. Justin Bieber, you know I'ma hit him with the ether. Buns out, wiener, but I gotta keep my eye out for Selena. Chẳng phải nghệ sĩ. Không có màn tình làm gì để rồi phải chia ly. Lần từ em thôi chung trước muốn lối anh sẽ rời đi. Em và tôi làm chi để rồi bên nhau có được gì? Phải không nói yêu thì em theo ai cứ vậy đi. Đến giờ hôm nay đôi ta chia ly đã không còn. Rồi một ngày nào đó em sẽ nhận ra đã là chết. Và bài câu ca anh đã gửi em nếu có thể khiến em vui thương một ai đó cố giữ. Em đến bên anh sẽ tràn đầy yêu thương. Như nắng ban mai xa nhẹ mơ mây vương. Câu hứa bên anh em gửi vào ban khó sâu. Ai đã nói thương nhưng giờ lại đơn phương. Đến giờ hôm nay đôi ta chia ly đã không còn. Rồi một ngày nào đó em sẽ nhận ra đã là chết. Và bài câu ca anh đã gửi em nếu có thể khiến em vui thương một ai đó cố giữ. Em đến bên anh sẽ tràn đầy yêu thương. Như nắng ban mai xa nhẹ mơ mây vương. Câu hứa bên anh em gửi vào ban khó sâu. Ai đã nói thương nhưng giờ lại đơn phương. Đến giờ hôm nay đôi ta chia ly đã không còn. Rồi một ngày nào đó em sẽ nhận ra đã là chết. Và bài câu ca anh đã gửi em nếu có thể khiến
Vâng, và giờ đây thì đỡ lời cho gia đình ban tổ chức được trân trọng kính mời toàn thể các vị đại biểu khách quý cũng như quý cụ, ông bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, các anh các chị, các bạn trẻ, thanh niên nam nữ hôm nay chúng ta đã trở về nơi đây để mừng hạnh phúc, chúc tương lai, chúc cho cô dâu chú rể nên duyên chồng vợ. Xin mời toàn thể các quý vị chúng ta hãy tự nhiên nâng cốc trà xanh hương vị quê nhà, thản đàn khói thuốc trên bầu trời xanh bao la. Vâng, kính thưa toàn thể các quý vị hiện diện ở đây, tình yêu là một đề tài đã có từ ngàn xưa. Nó làm xao động lòng người và là niềm vui hạnh phúc của mỗi con người chúng ta. Không một thời đại nào nhàm chán và không cần thiết. Nó rất cần thiết hoàn toàn riêng tư cho tới tận thời đại ngày nay. Người ta chờ đợi tình yêu và sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, kể cả trên khắp hành tinh này để tìm được người mình yêu. Thật đúng là yêu nhau thì vô dạ quá cùng. Trèo non quên mệt mà ngậm gừng quên cay. Yêu nhau thì chẳng ngại ngần, cầu không tay vịn vẫn lần mà sang. Kính thưa toàn thể quý vị, mối tình của hai bạn hôm nay đã thành hiện thực. Được sự đồng ý của đôi bên gia đình hai dòng họ, được cha xứ ban phép bí tích hôn phối, sự chứng kiến của chính quyền địa phương, hôm nay tình người vấn vương có hương thơm dịu ngọt của cỏ cây hoa lá, có âm thanh rè rặt mát mát của làng quê yêu dấu. Bao ngày đẹp nhất hôm nay, nên tình nên nghĩa nên say nên nồng. Đôi bên tạc hai chữ nồng để cho đôi bạn trọn đời bên nhau. His smile made boys so when we drove away from my city, was waving from his Chevy. Will I ever forget it? Now it's buried in my fantasy. And I don't wanna know where we two could have gone. Now it's buried in my fantasy. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thương thăm biếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân Cha. Lạy Thiên Chúa là Cha rất nhân từ, thay mặt cho dân tộc chúng con xin cảm tạ Chúa vì ngày hôm nay Chúa đã ban cho chúng con một người con dâu mới. Xin Chúa tuôn đổ muôn vàn phúc lộc xuống trên gia đình mới này để họ luôn sống trong tình thương của Chúa. Xin cho đôi vợ chồng này luôn hòa thuận yêu thương nhau hằng tuân theo ý Chúa. Xin cho họ biết chu toàn bổn phận của mình trong gia đình và góp phần làm rạng rỡ gia phong, cùng nhau xây đắp cho gia đình mới này ngày một bền vững và hạnh phúc. Chúng con nguyện xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Tiếp nối chương trình, ban tổ chức được trân trọng kính mời một vị đại biểu đại diện cho gia đình và dòng họ nhà gái sẽ có lời với toàn thể các quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Hôm nay cũng rất vinh dự cho con được đại diện về phía họ nhà gái chúng con. Xin được đại diện cho anh chị con có những lời phát biểu trước một lễ thành hôn thật là trọng đại của hai cháu. Vâng, và con cũng mong muốn rằng chính thức qua ngày hôm nay, ông bà ông Dũng và ông bà ông Tắc sẽ chính thức kết tình thông gia. Và con cũng được nghe các cụ từng nói là đã kết tình thông gia thì hai gia đình sẽ nên như một. Và con cũng mong muốn rằng là qua ngày hôm nay, đại gia đình nhà gái chúng con và đại gia đình nhà trai chúng ta ở đây cũng sẽ nên như một. Con cũng đại diện cho họ nhà gái được gửi gắm cháu Kim Ngân. Cháu cũng sẽ được chính thức làm dâu cháu, dâu con của các cố, các ông bà, cô dì chú bác của họ nhà trai. Và con cũng mong là các cố, các ông, các bà, cô dì chú bác về phía họ nhà trai cũng bao dung và sẽ đại lượng cho cháu và chỉ bảo cháu dần dần từng ngày. Qua ngày hôm nay về phía nhà họ gái chúng con cũng rất mong rằng chính thức qua ngày hôm nay về họ gái nhà chúng con cũng sẽ đón nhận cháu Hoàng Chiến trở thành cháu rể của họ nhà gái chúng con.
trong năm nay thì cũng là năm thánh, một năm thánh thường niên, một năm thánh rất là trọng đại. Thì chú nghĩ rằng qua năm nay đây thì Thiên Chúa cũng đang rất là ban những hồng ân xuống cho hai cháu. Vậy thì chú cũng đại diện cho họ nhà gái về phía mình cầu xin Thiên Chúa sẽ ban những ơn rất nhiều hồng ân tới xuống gia đình nhỏ bé của hai cháu. Chúng tôi cũng xin cảm ơn ông bà Dũng đã có công sinh thành, dưỡng dục và nuôi cháu Kim Ngân đến nay đã trưởng thành. Chúng tôi xin hứa với ông bà cũng như quý dòng họ sẽ yêu thương và luôn đồng hành với cháu để làm sao cháu trở thành người con ngoan, con thảo của gia đình, một người Kitô hữu cũng như người công dân tốt, lành, đẹp đạo. Kỷ niệm quá khiến tim nhạt nhòa, một người đau, một người bỏ lại phía sau. Xin cha mẹ nhận lấy ly rượu hiếu rượu tình, cũng như chính nhận con là nàng dâu hiếu thảo. Xin mời chú rể dâng rượu mời cha mẹ bên vợ. Và xin dâng lên sức khỏe của cha và mẹ. Xin cha mẹ nhận lấy ly rượu hiếu rượu tình, cũng như chính nhận con là chàng rể quý rể thảo. 1, 2, 3, rượu. Và xin chúc cha gia đình hôm nay sum họp chúc mai tình trong một đất nghĩa dài trăm năm. Khi người mỉm cười vào tình yêu, anh đã cố gắng khắc giữ hơi em mà baby girl. Mình hãy cứ sống thế đi, em cứ mãi ước mơ, em cứ luôn mong chờ điều tuyệt vời nhé em. Và anh sẽ mãi bước đi, sẽ cố gắng mỉm cười, cố gắng quên đi bao nhiêu tình yêu tan vỡ như là giấc mơ. Và rồi anh sẽ quay về nơi ấy. No love, no life, no love, no life. Anh không thuộc về nơi này nữa đâu. Kỷ niệm quá khiến tim nhạt nhòa, một người đau, một người bỏ lại phía sau. Một tình yêu giống như là mơ, mà vì sao chỉ còn mình tôi mãi chờ. 1 night, 2 days, anh nơi đây anh vẫn luôn mong chờ. Vì một cuộc tình hôm qua đâu có ngờ, giờ đã trôi theo mây về ai. Có những lúc thở dài, tôi thật buồn, tôi chỉ nhớ đến ai. Bao yêu thương hôm qua tôi hay dừng lại, chờ một ngày tôi lại thấy sớm mai. Vì anh biết có lúc ta sẽ xa nhau, vì anh biết nước mắt đã hết khi người mỉm cười. Vào tình yêu anh đang cố gắng khắc giữ hơi em mà baby girl. Mình hãy cứ sống thế đi, em cứ hãy ước mơ, em cứ luôn mong chờ điều tuyệt vời nhé em. Và anh sẽ mãi bước đi, cố gắng để mỉm cười, cố gắng quên đi bao nhiêu tình yêu tan vỡ như là giấc mơ. Và rồi anh sẽ quay về nơi ấy. No love, no life, no love, no life. Anh không thuộc về nơi này. Vì anh biết có lúc ta sẽ xa nhau, vì anh biết
mình có một chút là lời cảm ơn đến mọi người. Thì, lời đầu tiên chúng con xin gửi lời chào trân trọng và lời chân thành đến toàn thể gia đình, bạn bè cùng quý vị khách đã hiện diện nơi đây. Hôm nay để chung vui với vợ chồng con, sự có mặt của mọi người chính là món quà ý nghĩa và quý giá đối với chúng con. Con xin cảm ơn ba mẹ, người đã cho con cuộc sống này, đã luôn yêu thương và dạy dỗ con nên người. Cảm ơn ba mẹ đã luôn là hậu phương vững chắc cho con. Con cũng xin gửi lời cảm ơn sâu sắc đến ba mẹ chồng. Cảm ơn ba mẹ đã chào đón con và gia đình. Và cảm ơn ba mẹ đã sinh ra một người đàn ông tuyệt vời để con có thể ở bên cạnh ngày hôm nay. Cuối cùng con xin cảm ơn cô dì, chú bác, anh chị và những người thân đã giúp đỡ chúng con và gia đình tổ chức ngày cưới trọn vẹn trong ngày hôm nay. Chúc cho tất cả chúng ta sẽ luôn có nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Con xin chân thành cảm ơn. Tell me your love, your secrets. Promise that I can keep them. I wanna know your demons and open up your heart. Buried in your sweet silence, we can be undecided. Hearing a word that's timeless will open up our hearts. Easy California feeling, we've been dreaming alone. West Coast skinny dipping, living while we're tripping on the road. In fleeting moments I fall for the serotonin in my mind. Got me hypnotized. Tell me your love, your secrets. Promise that I can keep them. I wanna know your demons and open up your heart. Buried in your sweet silence, we can be undecided. Hearing a word that's timeless will open up our hearts. Open up our hearts. Hôm nay cũng là buổi thành hôn rất là trọng đại của hai cháu. Thì, con cũng cảm nhận thấy đến giờ phút này là công việc rất là tốt đẹp và thành công. Trước khi nhà gái chúng con xin phép được lại nhà thì con cũng xin đại diện về phía họ nhà gái chúng con xin được gửi tới các cố, các ông, các bà, các bạn bè thanh niên nam nữ một lời chúc sức khỏe, một lời cảm ơn, một lời chúc hạnh phúc. Và chúng con cũng nhà gái chúng con xin phép được lại nhà. Vâng, con xin cảm ơn. Vâng, và giờ đây để tiếp nối chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời vị đại biểu đại diện cho gia đình và dòng họ nhà trai sẽ có đôi lời đáp từ, xin được trân trọng kính mời. Theo như nhận định của con thì họ nhà trai chúng con cũng đáp từ, và trong hai bên gia đình là một. Thì ví dụ như là nạch thì ta gây lại, mà nấm thì ta rửa sạch đi, để làm sao các cháu sống làm sao phải noi gương gia đình. Thành ra là điều mà giáo hội rất mong muốn, mà các cố cũng như các cha mẹ rất mong muốn các cháu để thành công tốt đẹp như vậy. Con cũng xin chúc các cố của hai bên gia đình ra về bình an. Các bạn thanh niên thì được mong muốn nhiều ước mộng, và trước khi ngừng lời thì con cũng xin chúc sức khỏe và xin chàng vỗ tay để chúc toàn thể hội hôn của hôn nhân thành công tốt đẹp. Body shines darker, it's in the room. I count the hours till the sky faces blue. 'Cause the heart in me is only on my sleeve. In the night, when it's just us here. In the night, I can see so clear every time until you disappear in the light. We only make sense in the night. The shadows dancing as the city's asleep. I pull the shades and pull you closer to me. This love gets harder when the day starts to breathe. And all I know is the world moves slow. With every morning that you're far away, I'm not okay. 'Cause I wanna wake up with you by my side and feel alright. There's 100 reasons why it's never
It's you and me in the night when it's just us here.